mốt hoặc mét hai phải không? Không có mét mốt mua mét hai, mua mét máy là chính xác. Mốt mét hai là tốt nhất. Mét mốt được không? Mét hai được không? Nhé Hồ Chí Minh rồi Chiếu nắng đâu nghe ha, đừng có mua cái giả mà ngày thôi chứ. cái chiếu cũ rồi tàu bác vô gì? Thôi mình để đó mình học mua cái chiếu dài mình chiếu mua cái này mà thả mà thờ á, cái này nó phải cái món à, cái độ dài xuống tới đây thôi, từ đây xuống đây thôi, đừng có dài quá. cái này